Chào mừng tất cả mọi người đến với series podcast của CSV Việt Nam với tập đầu tiên CSV Reflection. Chúng mình hãy cùng nhìn lại quãng thời gian vừa rồi của tất cả chúng ta ở CSV, và ngày hôm nay không chỉ có mình mà có cả hai khách mời khác ở đây, đó là anh Nam Anh và anh Thành Cá. Hai anh có thể giới thiệu một chút để cho mọi người biết về hai được không? Xin chào mọi người, anh tên là Trần Đức Khánh. Mọi người biết đến anh với cái tên là Khánh Cá. Và năm nay là năm đầu tiên anh tham gia CSV. Còn anh thì sao? Chào Khánh, chào Quang, anh là Nam Anh. Mọi người biết đến anh với là Nam Anh. Anh đã tham gia CSV khá là lâu rồi và vẫn gắn bó đến tận bây giờ. Cảm ơn ạ. Và anh Thành Cá thì em biết là anh là một người mới tham gia CSV trong có thời gian ngắn đây thôi, và mới tham gia CSV trong năm vừa rồi thôi, thì không biết là điều gì ở đây tới với cái gia đình chúng ta. Anh biết đến CSV qua một người bạn thân của anh, cũng là một leader mới của năm nay. Và thật sự năm vừa rồi đối với anh nó không hề suôn sẻ một tí nào, và cũng có nhiều thăng trầm trong năm vừa qua. Và khi mà anh biết đến CSV thì mọi thứ đã thay đổi anh rất nhiều, và anh đã có thêm rất nhiều mối quan hệ, và thực sự là có rất nhiều bài học mà anh học được. Thì đúng là ai cũng có cái lần đầu ấy, cũng kinh như là lần đầu mình vào trong CSV thì em có câu hỏi là CSV là gì và người ta sẽ làm gì ở đấy. Thì khi mà em mới vào thì nó có rất nhiều thứ mới, và có những cái thứ nó rất là kiểu em chưa được nhìn thấy ở đâu bao giờ, như là Energizer hay là Ethos chẳng hạn. Thì anh bao giờ thử sức làm Energizer bao giờ chưa? Ôi anh làm rồi, anh làm rồi. Thì không biết là anh đã cảm thấy như thế nào? Anh cảm thấy Ethos với cả mấy cái Energizer thì nó rất là mang lại nhiều năng lượng cho mình. Đầu tiên lúc mà anh làm thử những Energizer và Ketos thì anh thấy rất là cười. Thực sự là như thế, vì kiểu ở ngoài đời thì mọi người không bao giờ làm cái trò đấy cả, gọi là trò đi. Vì khi mà vào trong CSV và được trải nghiệm văn hóa của CSV thì anh thấy thật sự là nó mang lại cho mình một buổi sáng gọi là tràn đầy năng lượng luôn. Và cái điều đấy anh rất thích vì Ketos và Energizer. Cũng như anh thì kể cả em hay là rất nhiều người khác thì cũng đều trải qua những điều rất là mới mẻ, và như là kiểu là một văn hóa CSV riêng ấy. Thì sau những cái văn hóa mà anh tiếp nhận được sau cái quá trình đầu tiên, như là trước khi vào làm leader đây sẽ có những cái buổi training đúng không, cũng như là qua những cái ngày đầu trại, thì em biết là khi em vào đây thì anh có vẻ anh rất là yêu cái gia đình này. Thì không biết là sau những cái ngày đầu như thế thì anh đã cảm thấy là mình sẽ đồng hành với gia đình này một thời gian dài chưa? Thực sự đến bây giờ thì CSV là một phần không thể thiếu trong anh. Từ những ngày đầu tiên mà anh bước vào CSV thì anh cảm thấy anh có bảo với cả anh Nam Anh là anh thấy cái lost, đúng không? Và anh muốn được farm. Và đấy là trong ngày đầu tiên. Và đến ngày cuối cùng thì đúng như Nam Anh nói là rồi em sẽ được farm thôi, vì no one's left behind. Đấy là điều anh cảm thấy được, và thật sự anh rất trân trọng cái gia đình này. Đó là điều muốn nói. Thì em có nhớ cái hồi trận đầu tiên mà anh đi thì em cũng có đồng hành với anh trong cái trại lần đấy, và em còn nhớ là vào đêm với trong trại thì anh có những cái chia sẻ rất là cảm xúc. Thì anh có thể kể cho mọi người nghe về câu chuyện trong đêm hôm đấy không? Về thật sự để mà nói thì hôm ấy thật sự anh rất là cảm xúc và anh rất là cảm động. Hôm cuối cùng đấy đó là đêm thứ 3, và vào rạng sáng ngày cuối cùng thì nó là một buổi fancy night cho các công chúa và hoàng tử của chúng ta, đúng không? Thì sau khi mà fancy night được diễn ra xong thì anh có bảo các kids của anh xuống, và sau khi hát lullaby với nhau xong rồi anh dẫn các bé từ 4 xuống thôn 1, và rồi anh bảo với mọi người rằng là ngày mai rồi anh sẽ cho các em về với bố mẹ, và anh không còn giữ em ở đây nữa, không còn giữ chân em nữa. Và kiểu mọi người cũng không biết nói gì cả, các em không biết nói gì cả, và rồi cũng định quay về, và anh bảo là thôi về ngủ sớm đi.
rồi mai chúng ta sẽ gặp nhau, và nếu có dịp thì anh sẽ lại hẹn bố mẹ của các em và rồi chúng ta sẽ đi chơi với nhau riêng. Anh đã bảo như thế, và anh đã muốn các kids của anh về ngủ sớm. Sau đó anh quay lại và anh lên cầu thang, nhưng mà khi anh bước được chỉ 2-3 bước thôi thì các em lại: anh Khánh ơi, ra đây của em bảo. Đó, các em ấy đã bảo như thế, và anh quay lại và các em ấy bảo là: anh ơi, của em không về được không, em chưa muốn về. Và các em ấy đã thực sự là đã đứng ở vòng tròn và đã ôm anh, và lúc đấy anh cảm giác được như là mình là một người bố gia đình vậy. Nhưng mà anh không thể khóc được, anh không dám khóc trước mặt kids của anh. Và rồi sau khi anh dỗ dành các kids của anh xong rồi về phòng cẩn thận rồi anh quay lại anh giúp mọi người, thì khi mà anh đi từ tầng 1 lên tầng 4, anh khóc như một đứa trẻ con vậy. Và anh không hiểu sao anh khóc, vì thật sự anh rất là khó để khóc luôn. Và anh cứ vừa đi vừa khóc thôi, và đi qua bất cứ ai cũng đều ôm anh và bảo là không sao cả, đây sẽ là thật sự luôn, đây là kiểu nước mắt của hạnh phúc. Và khi mà anh bước lên trên với mọi người thì mọi người đã để cho anh một khoảng lặng để anh có thể nói ra những suy nghĩ của mình, được bày tỏ cảm xúc của mình. Và rồi đến cuối cùng thì mọi người cho anh một cái ôm tập thể, một ôm rất là to, và anh cảm nhận được là ồ, thật sự mùa hè lần này anh thật sự đã làm được điều gì đấy, và anh được gặp những người rất là tuyệt vời. Đó chính là trải nghiệm đầu tiên của anh ở CSV. Thì em thấy là sau cái trại này của anh thì anh cũng có tham gia thêm một trại nữa là trại M01 đúng không? Thì bây giờ cái trại trước này nó cũng có rất là nhiều cái trải nghiệm, nó trải nghiệm lần đầu của anh, và em nghĩ là cũng vì những cái trải nghiệm đáng nhớ và có những cái con người rất là yêu quý anh như vậy thì anh đã tiếp tục tham gia trại tiếp theo. Thì không biết là ở trại M01 tiếp theo thì anh có tìm thấy được những thứ mà anh mong đợi không? Trại 1 lần này thì đối với anh thì lúc đầu nó hơi bỡ ngỡ một chút, vì khi mà anh đi trại V của năm 2022 thì anh gặp được các kids rất là tuyệt vời. Thì khi mà lên trại 1 lần này thì anh gặp được các leader tâm huyết và các staff tâm lý. Khi mà anh bước vào trại 1 thì anh có nói với cả các staff là: anh ơi, em cảm thấy hơi lost, do là em là một người mới vào, một newbie. Và các anh bảo là it's okay, everything will be alright, đúng không? Nói như thế. Và khi mà được làm việc với mọi người, anh cảm thấy như kiểu mình được involve vào tất cả mọi thứ, kể cả là việc lên kế hoạch này, kể cả việc chăm sóc các em, và nói chung là không một ai bỏ lại ai cả. Đó điều anh cảm thấy là như thế. Thì khác với anh tình cảm thì em biết là anh Nam Anh đã tham gia CSV một thời gian rất là lâu rồi, thì cũng phải hơn chục năm, mười mấy năm rồi. Thì sau một thời gian dài như vậy thì CSV cũng có rất là nhiều cái thay đổi, nó khác so với ngày xưa. Mặc dù cái giá trị của CSV vẫn được giữ nguyên, thì anh có thể thấy được một số điều mà anh thấy CSV ngày xưa và ngày nay nó không giống nhau. Nhiều vậy. Đúng như Quang nói thì anh tham gia CSV từ năm 2008. Năm nay cũng là bước sang năm thứ 15 rồi. Cái thời anh mới tham gia thì toàn bộ quy mô trại minicamp trong nước ấy chắc là chỉ sẽ có rơi khoảng tầm 50-60 người thôi. Còn như bây giờ thì đấy, có những trại nó ăn lên đến gần 500 người. Và ngày xưa thì sẽ chỉ cần có, tất cả sẽ chỉ là một trại, bất kể lứa tuổi Vi, Me, Su, hay là thậm chí cả những cái bạn bé hơn, bởi vì có phụ huynh đi lên cùng bé hơn, hay lớn hơn, quá tuổi rồi vẫn tham gia cùng cái đại đấy, một người sinh hoạt với nhau. Còn bây giờ thì đã chia ra như là Vivo, Vivi, rồi Me 12, 13, rồi Su 14, 15, rồi Nano, có rất nhiều mô hình. Và các cái vai trò trong CSV bây giờ cũng rõ ràng hơn. Ví dụ như là ngày xưa thời anh bắt đầu ra là chưa có supporter, còn bây giờ thì cái
thì supporter đã thành một cái vai trò không thể thiếu được ở trong trại rồi. Thực ra cái thời anh tham gia thì bọn anh và những người cùng đời với anh như là Khánh Huyền, Minh Bin sẽ chính là những người supporter đầu tiên của trại mini camp trong nước. Và thời đấy bọn anh đi làm supporter bởi vì là bọn anh đơn giản là những kid có kinh nghiệm thôi, nhưng bây giờ thì vai trò supporter nó đã khác rất là nhiều và có rất là nhiều cạnh tranh. Và nhiều lúc bây giờ trước mỗi kỳ trại, khi mà nhận các cái đơn đăng ký các bạn supporter rồi phải lên kế hoạch để training và lựa chọn các bạn supporter phù hợp, thì nhiều lúc anh cũng thấy rất là thương các bạn, bởi vì bây giờ các bạn phải trải qua một cái quá trình tuyển chọn nó khắt khe, nhiều cạnh tranh hơn, và chỉ để được đi camp và để cống hiến thì anh vẫn mong muốn là sẽ có nhiều cơ hội hơn cho các bạn. Anh cũng vẫn cố gắng làm điều đấy, nhưng mà chắc là phải dần dần. Thì hiện tại bản thân em cũng đang là một supporter và em cũng trải qua những cái khó khăn mà như vừa nãy anh có nói. Thì nhưng mà tuy nhiên thì em nghĩ là cái trải nghiệm của em ở CSV nó cũng chưa phải là quá nhiều, nó có thể là nhiều hơn một vài người, có thể là nhiều hơn anh Trứng Cá, nhưng mà so với rất nhiều người khác thì em ở đây thì em đã có rất là nhiều điều để em học hỏi. Anh thì đã trải qua lâu như vậy và cũng đã đứng ở trong rất nhiều những cái vị trí khác nhau, từ kit, từ sub, và anh cũng đã làm leader, anh cũng làm staff. Thì anh có thể chia sẻ một số câu chuyện của anh khi mà anh đứng trên từng cái vai trò, và có một câu chuyện ở trong trại mà anh nhớ đến tận bây giờ không? Chắc là một câu chuyện mà anh vẫn nhớ tận bây giờ, đấy là từ hồi anh là kid đi quốc tế, chạy đầu tiên của anh khi ra CSV luôn. Hồi đấy là anh đi chạy Vi quốc tế ở Hà Lan năm 2008, là anh 11 tuổi. Và lúc đấy là lần đầu tiên mà anh đi ra nước ngoài cùng với một nhóm bạn, chứ không phải là đi cùng bố mẹ. Và ra đấy khi mà đi đến trại quốc tế như thế thì cảm giác như kiểu mình chính là đại diện cho đất nước của mình đến tham gia một cái cuộc gặp mặt của rất nhiều đại diện trên thế giới. Và anh nghĩ lúc đấy anh đi và anh mang theo một cái lòng tự tôn dân tộc rất là lớn. Thế nên là xảy ra một câu chuyện mà bây giờ nghĩ lại thì cũng khá là buồn cười, nhưng mà vào lúc đấy thì anh thấy là nó là một cái chuyện rất là nghiêm trọng. Đấy là trong trại anh đi ở Hà Lan và cũng có chơi với một số người bạn bản địa là người Hà Lan. Thì có một hôm là hội Việt Nam anh đang ngồi bên ngoài để chơi thôi, vì vừa có quà thì Việt Nam mang gửi sang làm với ô mai. Thì người bạn Hà Lan kia cũng đi qua hỏi ăn gì đấy, thì bọn anh có mời bạn ấy ăn thử ô mai. Bạn ấy ăn thử, nhưng mà đấy, tất nhiên mọi người biết là ô mai có thể hợp với khẩu vị người Việt của mình, nhưng mà đối với những người bạn nước ngoài thì ô mai sẽ quá chua, và mọi người và mình lúc đấy cái vốn từ tiếng Anh không đủ để giải thích cho bạn ấy thực ra ô mai là cái gì, nên lúc đấy cũng hơi gặp lúng túng. Sau đó thì bạn ấy đã nhổ cái ô mai ra, bạn bảo là cái đồ ăn này của mày là kinh khủng. Và anh không nhớ rõ là câu chuyện tại sao nó lại thành như thế, nhưng mà sau đấy thì lời qua tiếng lại, và chỉ từ cái chuyện mà chê đồ ăn của Việt Nam kinh khủng thành là bạn ấy nói những câu như kiểu là người Việt Nam chúng mày có những cái thứ rất là kỳ quặc, người Việt Nam chúng mày stupid. Và lúc đấy với cái lòng tự tôn dân tộc rất là lớn thì anh và những người bạn của anh đã rất là bực mình và đã đứng lên đè bạn ấy xuống ghế để bắt bằng được bạn ấy ăn những cái viên ô mai đấy, và bắt ấy công nhận là người Việt Nam là một dân tộc tuyệt vời và đồ ăn Việt Nam rất là tuyệt vời. Thế là lúc đấy là một cái tình cảnh rất là hỗn loạn, vì bạn ấy thì la hết bảo là tao không ăn đâu, của bọn anh thì ra sức đẩy bạn ấy xuống, bảo mày phải công nhận đi. Nhưng mà có một điều mà bọn anh không biết là thực ra là bạn bị dị ứng với cả một cái thành phần ô mai. Và thế là lúc đấy bạn ấy nước mắt mũi sụt sùi, xong rồi bắt đầu bị ho, và sau đó thì leader của cả hai bên đã phải ra và can thiệp và trách mắng cả bọn anh. Bây giờ nghĩ lại thì đấy chỉ là một cái phút nông nổi thời trẻ con, nhưng mà anh nghĩ là ở đằng sau cái đấy là vì kỳ vọng là mình mang được cái văn hóa của Việt Nam ra nước ngoài, và kỳ vọng là mọi người ở bên ngoài cũng đón nhận cái văn hóa của mình và yêu văn hóa Việt Nam giống như là cách mình đang yêu nó. Nên là khi mà nhận được một cái phản ứng tiêu cực thì mình đã rất là thất vọng, bức xúc. Thì anh nghĩ là mọi người khi mà đi trại CSV thì đều có thể trải qua cái cảm giác đấy một phần nào, có thể là không phải về cách extreme như anh đã từng trải qua, nhưng mà đều có thể hiểu được cái tinh thần đấy.
thì đúng là những cái trải nghiệm ở CSV quốc tế thì đúng là rất là đáng nhớ, và em nghĩ là cũng sẽ có nhiều người cũng sẽ có những cảm giác như anh khi mà các bạn tham gia sẽ quốc tế và khi mà đi ra ngoài và tiếp xúc với rất là nhiều các bạn nước ngoài, thì em thấy là CSV nó đã nuôi lớn rất là nhiều cái bạn nhỏ, không chỉ là ở Việt Nam cũng như là rất nhiều ở các nước khác nữa, tại vì mình có CSV cộng đồng quốc tế mà. Thì em với CSV thì cũng có rất nhiều bạn đồng hành với em từ lúc nhỏ đến bây giờ, và kiểu nó cũng là một cái lý do để em tiếp tục đồng hành ấy. Kiểu em sẽ nghĩ là em đi và em sẽ được gặp lại các bạn, được gặp lại cả các anh chị nữa, là giống như là những cái thời gian để mình gặp lại với người thân của mình. Tuy nhiên thì cũng có những cái bạn mà em biết thì các bạn ấy không đồng hành với CSV như hiện nay, thì các bạn không đồng hành nữa, và cũng vì nhiều cái lý do riêng cá nhân ấy. Thì em biết là nhiều bản thân anh thì cũng khó mà cho một ai đấy mà có thể đồng hành một thời gian lâu và dài như vậy, tại vì khi mà càng lớn thì người ta kiểu càng bận và có những cái riêng của mình ấy. Thì tại sao anh vẫn đồng hành với CSV cho đến tận bây giờ? Thực ra cái anh Thế Quang nói anh thấy khá là đúng. Có rất nhiều người bạn cùng đời với anh, thế không phải chỉ rất nhiều mà hầu hết những người bạn đi CSV cùng đời với anh thì bây giờ đều đã có đi theo những cái hướng khác rồi, chứ không còn gắn bó ở đây nữa. Anh nghĩ là anh ở lại CSV lâu thế bởi vì anh cảm thấy là vẫn còn rất nhiều điều anh vẫn đang học hỏi từ CSV, và có những cái trải nghiệm mà anh chỉ có thể có được ở CSV, như là ví dụ như trải nghiệm nhìn những cái bạn ngày xưa là kid của mình sau này lớn lên thành supporter như là Tiến Quang chẳng hạn, hoặc là sau đấy các bạn trở thành các leader, và thậm chí là có những bạn ngày xưa là kid anh là supporter thì bây giờ các bạn đã là staff cùng với anh rồi. Nhìn về cái sự trưởng thành đấy, anh nghĩ đấy là một cái trải nghiệm vô giá mà ở ngoài chỉ có thể ở ngoài xã hội thì cũng may ra có nghề giáo viên là có thể hiểu và so sánh được cái cảm giác đấy thôi. Thì anh nghĩ trải qua có được những cái trải nghiệm đấy cho anh một cái góc nhìn khác về cuộc sống, về xã hội và về cái cách mà mình gây ảnh hưởng lên thế hệ tiếp theo và cái ảnh hưởng của mình lên cho xã hội. Anh nghĩ đấy là những cái trải nghiệm vô giá và tại sao mà anh được làm với CSV. Như vậy, thời lượng của tập đầu tiên của JB Podcast đã kết thúc, và cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giây phút này. Trước thềm năm mới 2023 thì hai khách mời của chúng ta có một số lời chúc muốn gửi gắm tới đại gia đình CSV Việt Nam. Và nhân dịp Tết năm nay thì anh muốn chúc đại gia đình CSV nói riêng và tất cả mọi người mà đang xem podcast lần này nói chung rằng có một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, tìm vào như nước trong nguồn chảy ra, và ai sống yêu sẽ không yêu. Đó, anh muốn chúc như thế. Có anh năm mình sao? Anh muốn chúc là sau năm 2023 mọi người vẫn sẽ có nhiều năng lượng và nhiệt huyết để tiếp tục tham gia và đóng góp cho cộng đồng CSV, giúp cho đại gia đình chúng ta ngày càng lớn mạnh, và mong là mình sẽ có nhiều cơ hội gặp nhau hơn trong năm mới. Chúc mừng năm mới. Nếu các bạn mong muốn trở thành khách mời trong những tập sau của JB Podcast thì hãy đừng ngần ngại mà hãy điền link đăng ký, mình sẽ để ở đây nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.